Bây giờ thầy nói cái chương trình Bộ Tát Đạo cho các bạn nghe đó là Bộ Tát Đạo. Cái program này đó nó có cái series of 10 lessons. Ten lessons in the Bodhisattva training. There are 10 lessons. In other words, we have 10 sessions that we want to give you every year. So the lesson will be repeated, but in a different twist. Every year has a little bit different. But these 10 lessons here, we will learn the 10 paramitas. Thì mình sẽ học 10 cái lesson này là 10 cái ba la mật. Đó là cái 10 cái lesson này đó. Thì 10 cái ba la mật là gồm có bố thí này, tri giới này, nhẫn nhục này,精进, thiền định này, prajna, bát nhã, phương tiện, đại nguyện, đại lực và đại hạnh, đại trị. So the 10 lessons are the giving, precepts, morality, patience, vigor, meditation, prajna, transcendental wisdom, expedience, vows or commitments, strength and powers, and finally, embracing wisdom. Sometime I will call this, I would not call this all embracing wisdom, but I have a name for it. It calls the wisdom of the net of lights. Okay, this is the last one. Trí huệ mạng lưới quang minh. Okay, those are the curriculum. So these are the 10 lessons. When you go out to teach any classes, you know in your back of your head that this is the thing that you will teach. We want to create a package for you, so in the future when you go out, and you should be able to go out and teach anybody else. Everything that I want to teach you, designed for you to teach others. It's not designed for you to learn and then forget it. It's designed for you to embrace it, use it. So the approach could be a little different from the past, because we want you to really practice it, and we want you to take it out, the knowledge here, and apply it right away. So today, tomorrow, next day, we go on the first one, but but the way I approach is so different from the way you think. We will not go into the giving yet, but we explain to you all the basic models, and then we get into how we practice it, and then we get to that giving. So today is actually, the topic is about giving, but we're not talking about it yet. So you want to see the whole picture first, and as we go through that, that's the core, but we build all the things around it.
all the lessons, everything should be around it. So at the end of that one, then people will ask you, what is Kinh Hoa Nghiêm? What is Hoa Yên Ching? And you will say, oh, it's here. Kinh Hoa Nghiêm like this. People ask you, how do you practice Bồ Tát Đạo? You say, oh, like this. So you would know it very clearly in your hands. So that's the design of the course, to help you to be so clear about the path. And people ask you, so how do I meditate? And you say, okay, this is how you meditate. People ask you, okay, how do I do this over here? How do I fix this, fix that? You'll be able to do that. So we will be very practical. We don't want you to just take knowledge. We want you to take all of this as tools so you can use it right away. So the training will be different from the past because we focus on the practicality, the applications, rather than just talks. Cái cách mà mình sẽ học trong mấy ngày hôm nay đó là mình muốn làm sao mà các bạn sử dụng và làm sao mà cái trí thức đó là trở thành cái công cụ, tools, công cụ hơn là khi mình học xong rồi và mình quên và mình chỉ học lý thuyết thôi. Thế nên cái cách mà mình sẽ làm nó hơi khác biệt một chút. Nhưng mà cái bộ sườn đó là 10 cái ba la mật. Thầy chia sẻ các bác đó là cái lý do mà thầy mà dạy mấy cái này đó là bởi vì nhờ thầy đi nhập thất, thầy đi học cái phẩm mà ly thể gián đó, thì thầy mới khám phá cái sự thấm sâu của cái trí huệ nhà Phật hồi xưa. Những cái vị mà hồi xưa đó họ thật sự là họ có tu, có chứng đàng hoàng lắm. Họ thật sự là có những cái cảnh giới cao đàng hoàng lắm, chứ không phải là họ chỉ còn nói chuyện thôi. Cho nên những cái chuyện gì mà họ đã làm ra rồi họ để lại đó là nó tiếp tục chạy thêm 500 năm, 1.000 năm, 2.000 năm như thường. Cái trí huệ mà 13 la mật này là nó có trước khi thời Phật. Trước khi Phật có đó là 6 cái ba la mật đã được nói tới rồi, gọi là con đường Bồ Tát Đạo, con đường mà người ta làm đã có nói rồi. Nhưng mà sau cái thời đại của Phật mà sinh ra rồi đó, thì chư tổ đó càng lúc càng thấy là cái cuộc sống con người càng lúc càng phức tạp hóa, complexify đó, cho nên chư tổ mới bắt đầu thấy là mình cần có những cái giáo nghĩa đó mà nó thấm sâu hơn. Cho nên từ từ đó họ phát triển 4 cái ba la mật khác là phương tiện, đại nguyện, đại lực, đại trí, 4 cái này. 4 cái này là để mà gọi là độ sinh. Cái này gọi là độ sinh. Cái này là từ độ, từ mình độ mình, cái là độ sinh. Thành ra là cái đây có ai người ta không hả? Any Chinese here? I write some Chinese. I don't know who's Chinese around here. Okay, từ độ, độ sinh, từ độ là nghĩa là self cultivation, self perfecting, self cultivation. Độ sinh là saving others. Thật ra cái modality mà người ta hồi xưa người ta học, người ta rất là thông minh. Người ta thấy rằng cái thời đại đó mà ảnh hưởng của cái Nam Tông hay là cái Tiểu Thừa đó nó quá mạnh đi, cho nên cái đạo Bồ Tát này nó cũng chỉ nói chừng này thôi. Nhưng mà cái Đại Thừa nó phát triển mạnh đó rồi đó, thì người ta bây giờ mới nói thêm những cái chuyện khác. Khi mà cái Đại Thừa nó không còn bị cái Tiểu Thừa hồi đó gọi là Hinayana đó, bây giờ là bị mình sợ xúc phạm nên mình nói là Theravada. Thật ra hồi xưa người ta rất là discriminatory, tức là người ta rất là có cái thái độ là không chấp nhận cái này, không chấp nhận phải kia, cho nên người ta nói như vậy đó. Nhưng mà một lúc nào đó cái Đại Thừa đó, Phật giáo đó, trong cái lịch sử của nó đó, họ trở thành những cái người đó mà mình gọi là Mahayanist, tức là họ chuyên phát triển cái triết lý của Đại Thừa mà họ không cần phải chú trọng vào cái người Tiểu Thừa nói cái gì cả đó. Thì họ bắt đầu phát triển ra một cái triết lý mới, một cái cách sống mới mà chú trọng vào độ sinh hơn là từ độ. Thì trong cái bối cảnh lịch sử đó, thì bây giờ mình có cái 10 cái ba la mật. Trong cái cuộc sống bây giờ đó thì cái người bây giờ đó, cái văn hóa nước Mỹ cũng như văn hóa Việt Nam mình đó, thì mình thấy rõ ràng đó là
Mình không thể nào mình sống mình tự độ được cả. Mình sống mình phải có liên hệ với người này người kia, cho nên gần như là mình thấy rõ ràng càng lúc mình phải cần đi vào con đường của cái đại thừa, con đường của 10 cái ba la mật, chứ không phải là 6 cái ba la mật nữa. Thầy nói như vậy vì có nhiều bác chưa bây giờ nghe tới 4 cái ba la mật kia. Nhưng mà để từ từ thầy giải thích cho bác tại sao. Thí dụ như cái phương tiện đó, cái văn hóa nước Mỹ ở đấy là cái văn hóa mà tạo phương tiện. Ví dụ như hồi xưa đó, mình đi bộ thì mình cứ đi bộ hoài thôi, xong rồi mình đi xe đạp đó, nhưng mà cái nước Mỹ nó không có ngưng ở cái chỗ đó. Cái văn hóa mà Âu Mỹ đó, nó không có ngưng ở cái chỗ đi xe đạp. Nó không, tôi làm xe hơi, chạy cái biệt chạy xe Ford đó, Ford đó, là cái xe đầu tiên mà nó chạy đó. Nhưng mà họ không ngừng lại làm xe hơi, bây giờ họ làm xe mà chạy bằng xe điện đó. Rồi bữa nào họ chạy bằng hơi thiệt đó, thổi thôi, hơi thôi đó. Bây giờ là xe dầu, xe điện, bữa nào xe hơi thôi. Nhưng mà các bác suy nghĩ đó là họ tạo phương tiện, họ chú trọng vào cái việc create cái means. Còn cái người mình đó, nhiều khi đó các bác thấy mình tu đó, mình không chơi phương tiện đó, tức là sao? Tức là đây thầy nói cái chuyện trong cái gọi là cái nhóm của thầy, cái chùa của thầy hồi xưa đó, thì thật là thí dụ như thế này. Nếu bác đi đó mà từ San Francisco đó mà bác đi lên cái chùa Vàng Phật đó thì nó có 110 mile, đi khoảng 2 giờ đồng hồ. Nếu bác đi bộ thì bác đi xa là lâu lắm. Nhưng mà nếu bác mà đi xe thì chắc tốt hơn. Nhưng mà nếu mà đi xe đó, mà cái xe mà nó cà rịch cà tán đó, nó ồn đó, thì khi mà bác đi tới đó rồi trời nắng đó, bác xuống xe là cái mặt bác nó nhau à, nó wow à. Tại vì sao vậy? Vì mệt quá, lại cái xe nó ồn, trong cái máy nó ồn, xe nó cũ, đi chậm, lên tới nơi mà trời nắng gắt á, trời tháng này là nắng lắm, thì bác không có phương tiện, bác vô rồi bác tức lắm. Thầy để ý đó, cái người lái xe đó là ông sư huynh của thầy đó, là cái mỗi lần mà trời mà nắng mà lái xong tới nơi là thế nào ông cũng là cà nhằn với thầy, thì gần như là 100 lần dòng 100 lần. Nhưng mà cái ngày nào đó mà ông lái cái xe đó mà tốt đó, thì ông lái, ông chở sư phụ thầy, ông tới nơi rồi đó, ông lên đó, ông vui sướng mà cũng, ông nhẹ nhàng mà cũng. Tại sao vậy? Cái xe nó không ồn đó, lái nó dễ dàng lắm, nó khỏe lắm. Đồng thời đó là sư phụ ngồi xe họ không cho nghe nhạc, nhưng mà nó có được cái chuyện là cái gì, là ông để đó ông cruise cũng được. Thời đó là có cruise control rồi bạn, nó chạy nó khỏe lắm. Chứ mà nếu mà ông mà đi cái xe của sư phụ là cái xe mà Malibu đó thì nó ồn, nó ồn, nó chạy điếc cái tai. Thế nên sư phụ thường hay nói ta lên ta ngồi trên xe, tao chỉ nhắm mắt lại, tao cổ tao thiền thôi, tao định không, tại vì nó ồn lắm, đi xe nó ồn lắm mà. Mấy bạn cần biết cái xe ồn với xe không ồn nó khác nhau ghê lắm. Nhưng mà cái chuyện đó là cái chuyện cái người đó ai cũng thích cho nó comfort cả, nhưng mà có người họ không thích comfort, họ không muốn đó. Họ muốn là nghĩa là khổ thôi, họ không chịu sướng, họ thích khổ. Bây giờ đó cái những người mà thích khổ đó là cái lý do gì họ thích khổ đó mình không biết, mình không hiểu nữa bạn. Nhưng mà các bạn ngồi bạn qua thì có bao nhiêu người đây thích khổ không? Ai thích khổ xin giơ tay lên. Nhưng mà có những người họ không thích khổ nhưng họ không thích hưởng thụ. Hai cái đó khác cả nhé, đúng không? Mình không thích khổ nhưng mà mình không thích hưởng thụ. Nhưng mà có người không thích khổ đó là thích hưởng thụ. Thì bao nhiêu các bạn ngồi đây thích hưởng thụ? Rồi, đó là cái chỗ đó mà cái phương tiện ba la mật xuất hiện. Phương tiện ba la mật xuất hiện là vì nó không muốn làm bác khổ, nhưng mà nó cũng không muốn làm bác hưởng thụ. Bạn hiểu chưa? Thành ra là cái đó là cái phương thức mà trúng đạo. Mà vì đấy cho nên là nó bắt đầu nó có những cái chuyện như thế này. Thì thầy nói cái này để mà thầy giới thiệu bảo cái curriculum của mình đó, là mình học làm sao, tại sao mình phải học những cái thứ này để mình biết làm sao mà cái bài này nó chạy ra như vậy. I just want to make sure that you understand the course, the dynamic of the course. Back
2,000 years ago when the Buddha was in the world, he did have, before he came to talk about the 6 paramitas, the 6 transcendence practice. This is what we call transcendence practices. They already, in the Indian culture, in Indian and in the Brahmanism, they already have that element. People already practice this. So it's not something new. But when it comes to the Buddha organized it in a way that is very systematic. He said, okay, you're doing this. That is the sequence you're doing it. All of this is not something new to Buddhism. But prajna is not some word that the Buddha invented. No, he did not invent that word. That word has there. Prajna is within Indian culture, have that word. But the Buddha uplift the meaning, so the meaning have a profound philosophical ideas behind it. It's not just a word like have been used before. So prajna. That is prajna, wisdom. Anyhow, we also want to look into the foundation of our philosophy, the historical background at that time. The Hinayana and Mahayana, which we call Theravada now. The two schools are always in conflict with each other. But when Theravada's influence towards Mahayana become lesser and lesser, because Mahayana, or we call Mahayanist, the people who practice Mahayana become more and more and more, they have more influence, they become part of the power that be. They influence the king. They influence the people who have money and power. And so Mahayanists become stronger and stronger, especially along the Silk Road, where a lot of merchants want to be free. And so the teaching of the great vehicle, we call Mahayana, become very appeal to these people. And as we go stronger and stronger, and then the master, the patriarch, the great monks, they start to see the connections between human and human. They start to see, if we just practice ourselves alone, we perfect ourselves, then we haven't answered the calling of the world, of the society. So they decided that, okay, let's include all the other elements in here. And this had been spoken, yes, at the time of the Buddha. But the teaching of this had been slowly formed during the course of history. And through all the connection that they figure out, and they see the full fledged of the whole scale of human development. We need to have experiences, meaning when we talk to each other, we need to understand the language, the psychology. We need to know what is the motivation behind. And we need to have a job, and that job has to be consistent with the Dharma. And all of that relationship is very complex. So they develop the very complex system. And this complex system now is what we are using. So we don't use the system of the 6 parameters here, but we use 10. The world is very complex, and American society here that we live in now is very complex, and we need to have a tools that is, we call the leading edge, a tools or some tools that help us to navigate this very complex world. We cannot just only cultivate ourselves. That's why the course of this Bodhisattva training will be a little more complex than the past that you have experienced. I get you into a little more complex. But we begin with very simple here, and I will, of course, do it in 2 languages. So the first one, today is what day here? Today là ngày nay mấy đây? Mấy bao nhiêu? 15 hả? 2015 hả? Làm năm 15 cho đẹp đi. 05 15. Cho cái này chữ đề một chút cho dễ nhớ. 3 số 5. Còn người nào đang mua đề mua giùm thổi của tôi. Bodhisattva training, right?
Cái này là khóa số 1 phải không? Bây giờ mình gọi là cái basic model. Mình học cái basic model 1. Ok. Basic model 1 trước. Cái basic model, nếu các bạn nào mà muốn tiếng Việt đó thì xin viết cho nó, mình gọi là cái mô hình căn bản. Mô hình căn bản. Cái này việc nhỏ quá không các bạn? Cái gì? Bây giờ thấy đề nghị như vậy này các bạn. Các bạn cái này chỗ này trống không ai ngồi đấy cả, thấy không hiểu. Các bạn nào mắc kém đó thì lên ngồi gần cái này nè. Đó, mắc kém. Bên này. I mean, you know, get closer. Get closer. Okay. All right. So the basic model. Cái basic model của mình là mình gọi cái tâm, mình gọi cái thân. Cái đường này gọi là cái đường hơi thở hay là cái đường sống của mình. Cái mục đích của mình làm sao đó mà cái nếu mà như vậy thì cái model này thì phải tu làm cái gì đây? Tu cái gì đây? Thì bây giờ mình phải cần có một cái chữ nữa rất là quan trọng. Cái chữ đó là cái chữ đó mà nó chỉ make sense khi mà cái hình này, cái model này nó bỏ trong một cái mình gọi là một cái phạm trù khác. Tức là cái tâm mà cái thân của mình này, nhưng mà nó còn có một cái nữa. Ở bên ngoài này đó thì mình gọi là thường trụ chân tâm, hay là mình gọi là thường trụ chân tâm, hay là chân tâm bất nhị. Ok, bạn có thể gọi cái này bằng hai chữ, một là thường trụ chân tâm, hai là chân tâm bất nhị, cái nào được ạ? Chân sinh bú ở. Cái tiếng Anh của mình á, thì mình gọi cái này là the eternal abiding true mind. But for the sake of simplify, we say eternal true mind or eternally true mind, same. Okay. Sometimes we say eternal mind, it's all the same. Here we say non-dualistic. Non-dualistic true mind. Sometimes for the sake of simplify, I only say true mind, and that is all you need to remember, true mind in English. Eternally true or true mind is all the same. In English, it doesn't have that connotation that you need to emphasize. The true mind is always true anyway. The true mind cannot be false. So we say true mind and that's it. And true mind doesn't have the second mind, so the true mind is true mind. So if you put non-dualistic true mind, it's kind of redundant, but it's clarified for a lot of people who doesn't know what is it about. In Vietnamese, it's good that you say chân tâm bất nhị because it sounds good and we want something mysterious, so we say chân tâm bất nhị. Or the Chinese, they love thường trụ chân tâm. Kind of, it sounds good. Chinese, Vietnamese, the same. We like something mysterious, but the English, it's only true mind. Okay, so remember that when you go out and teach, you don't want to mystify that much. But if you look at the people, and now we need to do this for the Chinese and Vietnamese because this is what the sutra was written about. If you say true mind, chân tâm, sometimes you go to the sutra, you couldn't find it.
But you say thường trụ chân tâm. Yeah. And the thường trụ chân tâm happen in Nam mô thường trụ thập phương Phật, right? Nam mô thường trụ thập phương Pháp. Nam mô thường trụ. That is it right here. So this is outside. But you see, the true mind is outside. It's all around. The body and the mind inside. But it doesn't make sense because we don't know what's the connection here. Okay? So the model, the first basic model, seemed to clack. Not enough. But first, you need to know this first thing. So the mind, the body, and the breath. Now let me ask you, why breathing is between the mind and the body? Can somebody tell me? Mình học cái bộ Tát Đạo làm cái gì vậy ta? Thì nhưng mà thầy chưa trả lời câu đó đâu. Thầy phải làm cái này trước rồi mình sẽ tới cái câu đó. Thật ra cái chương trình mà ngày hôm nay bác học đó thì là mình bắt đầu bằng cái chuyện này trước này. Vì người ta sẽ hỏi mình cái này là ở Mỹ người nào cũng biết là thân, tâm, hơi thở, body, mind, rồi họ nói là soul, rồi spirit, đủ thứ cả. Nhưng mà cái hơi thở này là tại sao nằm ở giữa đấy? Các bạn có biết không? Rõ ràng. Hơi thở là cuộc sống, không có hơi thở đâu ai sống đâu. Cho nên là khi mà không có hơi thở thì cả hai cái này thì nó không dính lại với nhau đấy. Cái hơi thở làm cho hai cái này dính lại. Cô này có dùng chữ cột nhưng mà dính lại. Tại sao mà thầy dùng cái model này? Tại vì cái này gần như là cái mà căn bản nhất đó, mà nó nối liền Phật giáo, Ấn Độ giáo, Taoist tức là Đạo giáo, nó gắn liền với tất cả những cái môn mà bên miền Đông đó, xin lỗi là Đông phương đó, là họ đều nói cái này cả. Cho nên mình bắt đầu bằng cái gì mà họ đã có rồi. Thành ra lý do đó là vì sao? Thì giống như người Đạo giáo lúc nào nói chuyện hơi thở cả. Các bác đi học thiền đó, cái chuyện đầu tiên mà người ta nói là học Anapana, số tức. Cái gì nói hơi thở cả. Thì cái hơi thở là quan trọng không? Cái người chết có thở không bác? Họ không thở nữa thì họ còn hai cái này nữa không? Nó rã ra. Cái máy nó làm chuyện khác rồi. Cái thân nó làm chuyện khác, nó rã ra. Cho nên là đây là cái mà nó gọi là cái căn bản nhất, là cái mà hồi xưa ở nay ai cũng nói cả. I want you to write down because you have to explain to people. If people ask you, this is how you explain that this is a very basic model is in the East. And I also very interested in the fact that the Sufi also think the breathing is very important. Now, this model here connects all the Eastern philosophies, and I'm talking about Buddhism, I'm talking about the Indian, the Brahmanism, I'm talking about Taoism, and many other Eastern religions. And we know very simply that without breath, we all die. The mind, the body disintegrate. We can't have a hold of them. So, therefore, they always put emphasis on breathing. And everyone who do breathing almost as the entry or as the entrance to deeper meditation, deeper awareness. So breathing is very important for every single practice. Eastern philosophy always emphasize on how the integration of the body and the mind through the breath. So now we come with this. But then we find out it's not enough. So Buddhism have a little bit different and go a little bit deeper. And so I here tell you the second model, the basic model 2. Mấy cái bài này là consistent với cái bài mà năm ngoái đó, 2014 bác học ở đấy đó. Nó consistent lắm, nếu mà bác mà đem cái đó ra thì nó y hệt như hồi xưa. Nhưng mà còn cái là càng lúc là càng sổ thêm chút, nhưng mà thầy chọn những cái dễ nhất để mà các bạn có được học. Khi cái model này là mình vẫn có cái body and mind, có cái đường này. Bây giờ đó, ở dưới này là cái body. Và cái trên này là cái mind đó, thì nó phức tạp hơn chút. Mình làm cái phần đầu tiên cả thì mình gọi là feelings, là cái sự mà cảm xúc. Rồi xong rồi đó, thêm một phần nữa đó thì mình gọi là cái gì bạn? Thoughts, gọi là tư tưởng, tư duy, quan niệm. Rồi là thêm một phần nữa đó là mình gọi là formation đó
tức là mình gọi là habit, cái thói quen, và habitual energy, tập khí. Cái màu xanh ấy, gọi là thói quen, tập khí là habitual energy. Ok, cái màu đỏ đó gọi là tư tưởng. Xin lỗi, màu tím là tư tưởng, gọi là quan niệm, ideas, thoughts, thought process, idea, quan niệm,思想, quan niệm. Feeling là cảm xúc. Và cuối cùng ở phía trên đây các bạn là cái phần đó mình gọi là cái sự nhận biết, nhận tri, và mình gọi là consciousness, nhận tri, consciousness. Sometimes là mình gọi là awareness, là sự nhận biết, nhận tri, nhận biết. Tri là biết đó bạn, tri vì biết là giống nhau, nhận tri, nhận biết. Cái này thì mình gọi là, sau này thì mình gọi là thức ấm. Những cái này là có cái tên của nó đó, mình gọi cho dễ gọi. Cái này gọi là hành, ấm, hành. Cái dưới này đó thì mình gọi là, cái này thì mình gọi là tưởng ấm, tưởng. Cái màu đỏ đó là thọ ấm, sâu yin. Ok. Và cái body ấy thì là mình không gọi cho nó là body, là nó là body rồi. Ok. Cái băng này, cái này ấy thì nó hay hơn cái kia một chút. Và cái đường, cái hơi thở vẫn là hơi thở nằm ở dưới này. Cái hơi thở, cái bạc thầy hơi thở nó chạy từ dưới này qua. Nhưng cái hình này ấy, nó có một cái hay đó là với mỗi cái feeling ấy, thì nó có mỗi cái body, với mỗi cái thought ấy, thì nó có cái energy mà tạo ra, duy trì cái thought, cái sự tư tưởng. Với cái tập khí thói quen thì nó có cái thân thể đó, nó tạo thành, nó giữ. Đây là tôi nói cái bạc thí dụ như vậy nè. Bà có thấy rằng là cái người đó, người ta nói là cái người mà trán cao thì họ thông minh phải không bà? Thông minh là thuộc về cái gì? Cái tư tưởng đúng không? Các bạn thấy đúng không bà? Mà cái trán cao, cái trán thuộc về cái gì bà? Cái body. Đấy. Bà quan sát mấy cái người nào mà cái não, cái sọ của họ, mà cái phần này là bự ra đó, rất nhiều người đó là bự ra là bởi vì sao vậy? Bởi vì cái phần mà neocortex, phần mà frontal lobe đó là họ bự lắm. Nhưng bà thấy mấy cái người mà cái trán mà nó nhỏ tẹo ra này, như thầy ấy, thì là sao? Thuộc loài dốt đúng không? Đấy. Cái bà thấy rõ ràng cái gì? Rồi, bây giờ cái người đó mà cái tình cảm mà nó phong phú thì sao bà? Cái gì biểu hiện lên cái mặt người ta? Tình cảm phong phú, nhiều tình thương thì cái chuyện gì xảy ra? Hả? Cái gì? Hả? Con mắt là sao là con mắt hả? Cửa sổ tinh hồn, nhưng mà linh hồn đâu phải là tình thương nhiều lắm đâu. Cái người mà cái tình thương mà nhiều đó, hai cái má nó đầy đặn, nó bầu quá là người tình cảm ước ác. Nhưng mà nếu nó top quá thì sao? Thiếu tình cảm. Thiếu tình cảm. Cái đó là bác đi hỏi ông cụ Diện đó, hồi xưa mà chuyên về tướng số thì họ sẽ nói cho bác ngay. Cho nên này cái người đó, cái chỗ này nó bầu đó, nó có thịt đó, thì cái tình thương họ có, họ dễ thương, phúc hậu. Cái người đặt thân bây giờ nếu mà bác top quá đó thì bác thấy là bác thiếu tình thương cái lắm. Bác không phải là bác không có tình, bác thiếu. Mấy bác có thấy những cái người đó mà họ gần chết đó, họ khô lại, người đó họ bị ung thư hay nào, họ thường họ top lại, bác ốm đó, da bọc xương đó, ta nói lên cái gì? Tôi cần tình thương. Thế nên bởi những người như vậy thì mình cầm tay mình hôn họ thì họ biểu hiện sự cần tình thương. Và thì những cái người mà nó khô, nó cứng này nọ là bởi vì là họ thiếu tình thương, dễ sợ lắm. Cho nên là khi mà những cái người mà họ cái dạng người đó mình nhìn vào họ cứng,
họ cái gò má họ cao, cái này họ không có này, họ nói nặng dữ dằn đó, thì bạn nói tôi nhớ ông thầy ông nói này, ông thầy ông nói cái dù một tượng sổ này, thấy không? Thành ra không can, tôi không nổi giận là cái gì đâu, tôi biết rồi. Đó, như khi bạn lấy cái hình ra cho bạn đừng có nổi giận, tại vì cái đó là cái chuyện của người ta. Nhưng mà cái người đó mà cái cảm xúc nó hay lắm. Bây giờ cái tập khí đó, thí dụ thầy có biết đó, một cái em mà đệ tử của thầy đó, mà khi mà nó ngồi trên computer đó, là nó ngồi éo như vậy nè, mà khi nó đi như vậy nè. Cái này sự thiệt đó bà, sự thiệt. Thầy học trò thầy nhỏ xíu của thầy đó, nó đi như vậy nè. Thì lúc đầu á, thì mẹ nó nói đó, đi cho thẳng đấy con, nó đi không được nữa, nó cứ éo. Sau đó thầy mới khám phá ra một cái lỗ tai nó không nghe này, đĩa cái lỗ tai. Thế nên cái lỗ tai kia của nó đó, muốn nghe cho rõ đó, thì nó phải đi như vậy để nó nghe. Rồi riết rồi đó, thì nó nhấc cái vai lên, là cái vai này xuống. Rồi xong rồi đó, bây giờ nó mới đưa tới cái tình trạng đó là cái gì? Cái thói quen đó đưa tới cái tình trạng đó, là nó cái vai bên này nè, nó lên bên này nè, nó xuống nè, nó withdraw, nó không có interact với người ta dễ dàng được, lúc nào nó cũng withdraw lên. Tức là cái thói quen đó mà nhấc cái vai lên vì không nghe này đó, nó đưa tới cái chuyện là nó chỉ chú ý vào bên nó thôi, chứ nó không chú ý về cái chuyện người ta được. Cái thân thể và cái formation, tức là cái thói quen này quan trọng lắm. Thật ra thì dù như bác đó, mà bác lúc nào bác nói chuyện đó, bác cũng là như vậy cả, thì nó nguy lắm. Hồi nãy là khi mà thầy nói về bác clip đó, thì thầy làm như vậy nè, tại vì thầy bọc cái tay này, nhưng mà thầy không có co lại này. Bác thấy không? Hồi nãy còn nhớ không? Lúc mà thầy nói chuyện với bác đó, thầy bọc cái tay như vậy nè, thầy thấy thì nó mỏi. Không biết các bạn nói nhớ không? Cho thầy không làm như vậy này, thầy cứ để cái tay như vậy. Đây, có nhớ không? Đấy, boy language của thầy. Nhưng mà nếu mình lúc nào cũng cong như vậy cả, thì từ từ đó, con người mình nó sẽ nhỏ lại. Bây giờ đó, khi mà bác mà càng sống đó, thì bác sang thấy như thế này này, là mình giống như mình vụ múa vậy đó. Hễ mình múa một cái thì người ta múa theo. Khi mà hai người nói chuyện đó, bác bước tới một cái thì người ta làm sao? Lui cái nhẹ vô cùng. Bác lui một cái thì sao? Đó, người ta ấy, có nhiều người đó họ cứng lắm bác ơi, họ đứng cái như vậy đó, họ không có lui gì cả, họ đứng, họ cứng thì là cứng, họ mình làm gì họ cũng không có dance with us, nó không có dance nữa, họ cứng lắm. Thì những cái người đó là có cái problem của họ, là bởi vì họ sống với một cái thói quen đó, cố chấp, cho nên họ cứng lắm. Ai nói làm gì làm, tôi không đồng đậy. Chứ không phải là họ hay ho gì cả, nhưng mà họ không đồng đầy, họ cứng lắm. Các bạn thấy không? Cái thân thể như thế nào đó thì nó ảnh hưởng trên này là xuống như này. Cái hình ảnh này mình gọi là cái mô hình này đó, nó hay hơn cái mô hình này một chút. Nó bắt đầu cho thấy được cái sự liên hệ của hai bên nhiều hơn một chút. Các bạn thấy rồi gì? Bây giờ cái nhận tri này quan trọng, cái nhận tri. Cái sự nhận tri nhận biết đó nó quan trọng lắm. Có người mà cái nhận tri nó kém đó thì con mắt là lờ đờ. Bây giờ mình nói con mắt, tức là con mắt là cái cửa của linh hồn. Nên nếu mà nhận trí của mình mà nó kém quải đó, thì con mắt mình là lờ đờ. Cái cách để cho con mắt bạc lờ đờ máu nhất đó là mỗi ngày đó, bạc coi phim bộ. Một cái phim bộ đó là một cái cách thôi miên, nó làm cho cái nhận trí của mình là càng ngày càng lụt đi, càng cùn đi. Con mắt của mình là càng ngày nó càng mệt hơn. Cho nên là mình mất đi cái ánh sáng của cái nội quang của mình, vì mình quay phim bộ nhiều quá. Đó, cho nên các bác nghĩ rằng là ok, bây giờ đó là phải mua cái đài tivi này nè, phim bộ nhiều này, mua cái đài tivi khác là phim bộ nhiều, thì bây giờ đó bác đổi lại đi, bác qua hàng đài thôi được rồi. Chương trình Khai Tâm tivi. Nhưng mà cái sự thật đó là bác biết sao không bác, là cái nhận trí của mình nằm trong con mắt. Cho nên khi bác nhìn người nào đó, bác nói chuyện người nào, thường bác rất dễ biết là người ta thông minh hay không thông minh. Cái nhận trí người ta cao không cao. Con mắt cầm tâm hồn cái gì.
Đồng thời khi mà nói chuyện đó, cái người nhận trí mà cao đó thì họ đi từ cái chỗ này qua chỗ này, cái tư tưởng họ đi theo mình được. Cái người nhận trí không cao đó, cái consciousness không cao đó, mình nói chuyện này nhưng mà sao bà ta nói chuyện bên kia, rồi xong rồi hỏi lại mình chuyện này, rồi xong rồi đây, sao nhiều khi đó mình nói 2-3 lần chuyện này đó, nhưng mà nha hay đó, mà thầy nói gì vậy ta? Tức là cái nhận trí của họ nó không thể nhận trí được nữa, bởi vì là họ không cái máy của họ nó không có together, nó tản mạn, họ không nhận nó được nữa. Cái đó nó là một cái loại mà mình gọi là mất cái nhận trí từ từ, nhưng mà cái nhận trí mà mất đó là thật sự là giống như người bị bệnh Alzheimer, họ không nhớ được nữa, họ không nhớ quá khứ nữa, họ từ từ họ cũng nhớ hiện tại, họ cũng biết về tương lai nữa. Cái đó đúng là mất cái sự nhận tri. Nhưng mà đa số của mình là gọi là mình mất cái sự thông minh của mình, mất cái trí sáng suốt của mình. Mình chưa có tới cái chỗ mất cái sự nhận tri như là bị bệnh dementia. Cho mở cửa cho chị Hằng vào kìa. Rồi bây giờ đó, cái mô hình này thì dễ hiểu rồi gì. Bây giờ đồ bạc chân tâm nằm ở đâu? Chân tâm nằm ở đâu? Where's chân tâm? Chân tâm still here, outside. Okay. Chân sin still out there. Okay. Rồi bây giờ cái khúc này là cái khúc mà khó nè. Khúc này là khúc mà cần phải hiểu nè. Cái triết lý nhà Phật nói rằng đó, mấy cái lớp này đó nó đầy lại cái chân tâm. Khi mà có mấy cái lớp này nó trùm lên nhau đó thì mình không biết được chân tâm, không thấy được chân tâm. Cho nên những cái lớp này đó gọi là cái màng. Đầu tiên cả cái mô hình này là cho biết mấy cái bài học như sau. Khi mà có 5 lớp này đó, 5 lớp mình gọi là thân nè, thân thể, tức là nhận trí vân vân đó, thì không biết được chân tâm. Đó là cái bài học đầu tiên. Cái bài học thứ nhì đó, vì 5 cái lớp này đó hiện hữu đó có cái tác dụng che đậy, có cái tác dụng che phủ đó, nên được đặt tên là uẩn. Uẩn là cái lớp màng. Uẩn là cái lớp màng, 5 cái màng, 5 cái mà nó đặc nghẹt này, đóng cứng lại. Ấm là cái bóng đen, để ví như chân tâm là cái ánh sáng. Uẩn là vì này ví cho cái sự che phủ. Cái bóng đen này đó, ấm là này vì đó là nó chân tâm là ánh sáng. Chân tâm thì không che phủ. Chân tâm thì không che phủ. Không che phủ từ open đó. Đó. Cho nên cái nó đặt tên là ấm, mà mình gọi chung là skanda. Skanda là cái tên chung của 5 ấm. Okay. Now, Mabel, let me get this in very detail for you. I'm just talking about the relationship between the body and the feelings and thoughts. Did Mintam's translate for you on that part? How they're related to? Because with the body, for example, a feeling, I say a feeling of love, for example, people who have a lot of loving feelings, the body reflect that loving feeling by having that
cheeks full. It is very natural. This cheeks full, and that's why when you kiss someone, you kiss over here. The baby like to kiss here, because that's expression of love. And then the thoughts also express on the body. For example, intelligent people, very smart people, you always talk about the forehead, very big one, very wide, big and tall. For the people who have formation, the habitual energy is also manifest, meaning the habits. For example, if you have a habit of speaking all the time, then your voice will be hong liang, very strong voice. But you have the habit not speaking to the public at all, then your voice can be very soft. You're thinking about the people, the soldiers, their body is big. Thinking about the Vikings, their body was very huge. Their muscle, when they were young, they born into a very huge frame, the body frame very big, because the habitual energy is they need to fight, they need to go to war, they need to raid Europe. They get on the boat, so their body has built differently. But I cannot think about these people here become Vikings. Your body is very small, very short, and your body designed to maximize the thinking, but not to maximize the physical strength. But you see some people here, their body are tall and big because they designed to do something physically. And then awareness. Talking about dementia, you see the people who lost their awareness, Alzheimer patients, they don't remember the past, don't know the future, they can't focus on the present. That kind of awareness lost. But many people also lost consciousness. You be knocked out. When you do boxing, you're knocked out, you don't remember, you don't see anything. When you get up, suddenly you realize that, oh, I'm back here. Consciousness can also relate to the body. When you get knocked out, the body got into a state of unconscious. Of that state of the body related to another kind of consciousness here. You don't know anything. So you can see that the consciousness here also manifests to the body. And when you for example, we say that the eyes is the window of the soul, and you can see that the consciousness manifests on the eyes. A lot of people, the eyes, you look at their eyes, you see a lot of shen, thang, mak or thang, meaning the intelligence, the thinking, the feeling, everything is manifest in your eyes as if you know something deep, right? Now, we can see that the consciousness is very, very, very profound, and it manifests into the body in different ways. Over here, we have, this is the summary thing. The true mind is still out here. So compare this model and this model. This is more advanced. It's more advanced. And this is particularly Buddhist and the Hindi and the Buddhist. They all take the same kind of model. The only difference is this. Here's the difference. You need to look at this different here. What the Hindi think this way. They think this way. The body, and then the feelings, and then the thought process here, and then the habits, and the consciousness. Can you see this? Okay, this is a different model here, but we have a different model. So we develop into a different model here when we come to the 5 skandhas. But the Hindi and many of the Buddhists in the early teaching still believe this is a model, the body inside and the mind outside. And that's why they always think about cultivate the mind. They don't cultivate the body. So this model is not our model, okay? So we say here the outside is the true mind, and here is what we are now. The true mind is everywhere. So what is this here? So we talk about here. These 5 layers, they when they exist here, then we cannot know the true mind. The true mind exists all the time, but because of the 5 layers, we cannot experience and see the true mind. So the function of these 5 layers
is to cover up the true mind. And it's like a shadow. There's two functions, 1 and 2. And it would translate differently. This is Wu Yun, and this is Wu Yin. The two different words. Wu Yun is like the covering, but Wu Yin is like the shadows. There are two different, the coverings and shadows. This is covering, the 5 coverings, and this is the 5 shadows. In the teaching of Buddhism, if you follow the teaching and you look at all the books, all the sutras, and you know that in the early teaching, people always say that the covering. So let's uncover it. In the teacher of the Mahayana, in the teaching of the Zen Buddhism, slowly people don't call it coverings, they call it shadows. The switch is very, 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 very subtle. But the concept is the same. How do you see this? Some people say they are covering your true nature. Uncover it. Let's uncover them. Some people say, oh, that's like shadows. Let's look to the light. But because of those two concepts, the two different paths of practice appear. And we get into it later. Here, something that I want you to digest right away before we go on to the next one. Here is the question and discussion. Okay? Discussion. I want you to sit, review this model. I want you to make all the example that you can find. How this relate to this, how this relate to this, how this relate to this. Like the example I just gave you. Okay? But I want you to find more examples. Give me more examples how you see the correlation between the two. It's very simple, so you can know that. And so the relationship between the body, the bottom here and the top. Bây giờ các bạn chia nhóm ra đó, các bạn trả lời câu hỏi câu như thế này nè. Là mình thảo luận cái quan hệ giữa thân và cảm xúc, thân và tư duy, tư tưởng, thân và thói quen. Bác cho rất nhiều thí dụ. Bác phải cho thí dụ cho thầy biết. Thân và sự nhận tri. Như hồi nãy thầy nói đó là một cái thí dụ. Bây giờ đó thầy cần nhiều thí dụ hơn nữa. Mỗi nhóm đó sẽ tìm cho được 3 thí dụ, là tối thiểu 3 tới 5 thí dụ. Each group find 3 to 5 examples. So the idea is you need to digest this kind of models by discussing how the body relate to that one and how that one relate back here. Okay, so go ahead. 10 groups. 10 people per group. Thảo luận quan hệ giữa thân và cảm xúc, thân và tư tưởng, thân và thói quen, thân và sự nhận tri. Các bạn hiểu câu hỏi không? Alright. Thí dụ như là cái người mà thông minh á, sự thông minh là phát triển đấy, hay là cái người mà hát hay mà diễn đạt cái tình cảm mà hay đó thì sao? Cái chuyện gì về cái thân? Tại sao mấy người hát opera bông bự, người nào bự to vậy? Tại sao vậy?